Chào các em. Sau nhiều ngày làm việc, chiếc xe tải, xe máy xúc của chúng ta đã rất là bẩn rồi. Chị em mình cùng đi rửa xe nhá. Chúng ta sẽ rửa xe máy xúc đầu tiên này. Các bạn, xe của chúng ta đã được rửa sạch rồi. Bây giờ chị sẽ sấy khô các bạn nha.
Bây giờ xe tải của chúng ta trông như mới rồi các em này. Chị chào tạm biệt các em nhá. Hẹn gặp lại.